Cái suy nghĩ trong đầu tôi từ xưa tới giờ là ma túy là không thể bỏ được, và tôi cũng xác định là tôi sẽ chơi cho đến khi mà tôi chết thì thôi. Tôi tên là Nguyễn Đào Bảo, tôi sinh năm 1990 tại thành phố Đà Nẵng. Trước đây gia đình tôi là một gia đình khá giả tại nơi tôi ở. Thì tôi có thêm 2 em trai nữa. Ba mẹ tôi thì năm nay 55 tuổi. Trước đây thì tất cả những cái điều gì mà ba mẹ tôi hy vọng đều đặt hết vào tôi. Và khi mà tôi lớp 7, lớp 8 thì tôi được gia đình rất là nuông chiều. Mẹ tôi sẵn sàng bỏ ra nhiều tiền để cho tôi bằng bạn bằng bè. Vào năm 2009 thì tôi biết đến ma túy. Khi đó tôi cũng muốn chứng tỏ mình là một người dân chơi. Lúc đầu thì khi mà chơi ma túy thì tôi dùng tiền của tôi làm ra. Lúc đó tôi cũng có đi làm. Và khi làm ra tiền thì tôi sử dụng ma túy xong rồi tôi khi hết tiền tôi tiếp tục tôi lấy tiền của em tôi, lấy tiền của mẹ tôi. Khi mà tôi nghiện ma túy thì sau 2 năm ba mẹ tôi đã biết tôi nghiện ma túy là năm 2012. Và khi đó tôi mang ma túy về nhà tôi sử dụng, bởi vì tôi ngồi đường thì tôi sợ công an bắt. Và khi tôi sử dụng xong tôi phê pha tôi bỏ vào trong túi áo mình thì trong một lần giặt đồ thì ba mẹ tôi đã biết và có khuyên tôi rất là nhiều lần để cai nghiện. Khi tôi vào trung tâm cai nghiện bắt buộc thì tôi cảm thấy rằng là tôi cần phải được thay đổi, tôi cần phải bỏ ma túy, và tôi nghĩ rất là nhiều về gia đình mình. Trong một lần tôi đi làm về thì một người dì của tôi là cũng trong Tin Lành nói rằng là hôm nay có một người đang lên nhà thờ làm chứng về cách mà họ bỏ ma túy như thế nào. Thì lúc đó là tôi cũng đang nghiện rất nặng, và tôi cũng nghĩ trong lòng là thôi mình cứ đi lên với dì để sau này mà dì có thương thì dì có cho tiền tôi thì tôi có tiền tôi sử dụng ma túy tiếp. Và khi mà tôi nghe làm chứng tại cái đêm đó thì tôi nghe một cái phép lạ là người đó họ bị HIV, nhưng mà Chúa cho người đó vợ không bị HIV và con không bị HIV. Khi tôi nghe điều đó xong thì tôi cũng ngỡ là tôi cũng mong muốn là mình có thể thoát nghiện được, và tôi lên tôi tiếp nhận Chúa trong cái đêm đó. Thì khi tôi vào trung tâm được 3 ngày, tôi thấy mọi người cầu nguyện, tôi cũng bắt chước tôi cầu nguyện theo. Và tôi nói là Chúa ơi hãy cho con vượt qua cơn nghiện này, con nhất quyết con bỏ. Và khi đó là 3 ngày sau tôi khỏe hẳn. Thì khi mới vào tôi cũng vất vả lắm, nhưng mà với những anh em họ chăm sóc mình một cách tận tụy, yêu thương. Họ đến họ hỏi thăm rồi họ đấm bóp cho tôi, họ nấu ăn cho tôi, họ làm tất cả mọi yêu cầu của tôi. Tôi cảm nhận được cái tình yêu thương của họ. Vì trước đây tôi đã cai rất là nhiều nơi, tôi cũng cai ở nhà, chính ba mẹ tôi chăm sóc cho tôi nhưng cũng không bằng những người anh em này. Và khi mà tôi đọc Kinh Thánh thì mỗi ngày tôi đọc Kinh Thánh thì tôi thấy người tôi nó được biến đổi một cách thật là tôi không thể tưởng tượng được. Tôi càng đọc thì quyền năng của Kinh Thánh đã cho tôi học hỏi rất là nhiều điều ở trong Kinh Thánh. Và con người của tôi, những cái lời nói trước đây, những cái văn tục chửi bậy, những cái suy nghĩ bậy bạ, bây giờ Chúa cho nó không còn nữa. Khi tôi điện thoại về nhà, tôi nói rằng là ba ơi, con đã bỏ được thuốc lá rồi. Thì ba tôi và em tôi là những người mà hút thuốc cùng tôi từ lúc xưa đến bây giờ. Họ không thể tin được là tôi đã bỏ được thuốc lá. Và khi 6 tháng tôi được về phép thì ba và em tôi là chứng kiến được là tôi không còn chửi bậy nữa, không còn hút thuốc lá nữa. Thì cái điều đó là khiến cho ba tôi và em tôi đã tin Chúa, và cảm ơn Chúa là gia đình tôi bây giờ đã được tin nhận Chúa tất cả. Và khi mà tôi đi về phép một lần thứ hai, tôi gặp lại những người bạn của tôi. Và khi đó thì những cái suy nghĩ trong đầu tôi bắt đầu là nó nảy lên. Có thể nó nói trong đầu tôi là thôi cứ chích lại một mũi đi, hay là cứ chơi lại đi, có gì đâu, không ai biết đâu. Những suy nghĩ đó tôi tranh chiến rất là nhiều. Và tôi cũng cầu nguyện xin Chúa thêm sức cho tôi. Cuộc đời trước kia và bây giờ nó khác rất là nhiều. Khi trước kia những người về thân trong gia đình, những anh chị em, những người xung quanh họ nhìn tôi với một ánh mắt e sợ. Họ thấy tôi là họ né, họ không có dám gặp tôi, bởi vì họ sợ tôi sẽ xin tiền, tôi sẽ làm cách này cách khác để moi tiền của người ta. Họ rất e sợ.
Còn bây giờ thì mỗi lúc mà tôi đi về, tôi thăm nhà, tôi thăm anh chị em thì mọi người chào đón tôi. Mọi người chào đón tôi rất là nồng nhiệt. Họ mời tôi đến dùng bữa, họ mời tôi đi ăn, họ mời tôi đi khắp nơi. Thì trước tiên tôi cũng muốn là tiếp tục gắn bó với trung tâm thêm một vài năm nữa để cho tôi được vững mạnh. Và khi mà được vững mạnh rồi, tôi cũng mong muốn được cùng với mục sư Trung và những anh em có thể làm những công việc mà Chúa kêu gọi để giúp đỡ cho những người nghiện và trong những cái trại tù mà đi cùng mục sư.